nhé. Ở bài học tiếp theo chúng ta sẽ tìm hiểu vào phần form của trong AEA nhé. Thì đây là một phần cũng khá là quan trọng của trong AEA để trình bày những cái video chất lượng cao, chuyên nghiệp nhé về AEA. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn mọi người về hai cái ví dụ này thôi nha. Ok. Đầu tiên thì mình sẽ tạo một cái com mới nhá. Mình sẽ tạo trước một com mới đi. Sau đó mình sẽ tạo cho nó một soi. Trong cái soi này thì mình bắt đầu vào đây effect. Đây mình vào effect, mình vào RG Chapcode. Mình vào form cho nó nhé. Mình sẽ vào mục form. Được chưa? Ở mục form đây thì đây mình có thể tạo thêm một cái camera nữa để quay cho các bạn xem. Đó. Ở đây thì các bạn thì thấy là mục form này chúng ta có thể tạo ra được gọi là hình thức ấy. Thì đây mình có thể quay cho mọi người biết đây nó có 3 form nhá. Nó sẽ có 3 như vậy, được chưa? Thông số cơ bản này thôi. Mình sẽ cho về trục giác này về một thôi. Khi mình điền cái đấy thành một thì nó sẽ ấy, còn cái này mình sẽ cho to ra. Y này. Đấy, form, ok. Khi đấy thì mình sẽ có được một cái thảm nhà như này nhá. Ok, đây đi, đây đi. Sẽ cho to ra. Ok. Khi đấy thì đây chỉnh các thông số nó sẽ tương tự như phần practical thôi. Box ấy đều ok thôi. Ok nhá. Tạm thời đây chúng ta sẽ chỉnh sửa kích thước của nó như vậy nhá. Ok, tiếp theo thì mình sẽ cho cái này đó nó về cái chế độ x van lịch nhá. Đang từ inch lịch này. Đang từ liên kết này mình phải chuyển sang chế độ này nhá. Mình sẽ chuyển thành 1650 này. 1650 đi. Tương tự như bên này 500 500 70 70 1. Ok. Mình tạm thời chỉnh như bên này nhá. Ok, tiếp theo thì mình sẽ tìm xuống cái mục là Fractal Fill này. Sau đó mình sẽ lại tiếp tục chọn vào cái này đi. Đây mình cho 0241 đi. Đó, khi đấy thì mình sẽ tạo được một cái làn sóng nó như này nhá. Đây, như thông số đây 0241 và mình sẽ cho đây lên 81 nha. Đó. Khi đấy thì mình sẽ tạo được một cái mặt phẳng gọi là một cái sàn đi. Một cái sàn chuyển động như này nhá. Ok. Ok, sau đó thì mình có thể đổi màu cho nó nhá. Ví dụ đây mình sẽ đổi nó sang màu vàng đi. Đó, thì cái đấy thì mình sẽ được một cái sàn nó màu vàng nhá mọi người. Ok. Mọi người vào cái practical này. Sau đó mọi người chọn sang màu vàng nhá. Ok nhá. Chúng ta có thể vào cái mục Baseball này, chúng ta để ý cái mục Motion cho mình nhá. Chúng ta có thể di chuyển này. Đó. Di chuyển trục giác thì nó sẽ lên và xuống nhá. Đó, di chuyển trục giác. Còn trục X thì là tiến ra và rụt vào trong màn hình nhá. X, Y, Z đây, có mấy cái trục này thôi. Đấy là các chỉ số căn bản nhất ở trong cái mục Motion này nhá. Ok nha. Tiếp theo thì mình có thể kéo cái thằng này xuống đi, cho nó xuống đây một tí. Được chưa? Sau đó mình nhấp vào cái ký hiệu này. Phóng xuống dưới này thì nó thu vào nha. Đó, mình sẽ phóng nó lên trên đi. Ở đây mình sẽ di chuyển nó lên trên đây một tí, được chưa? Đó, khi đấy thì mình sẽ phóng thằng này vào. Thì mình sẽ được khi đi vào đây ấy, thì mình sẽ được một cái không khí là các hạt nó va đập nhau như này nha. Mình sẽ được một cái hiệu ứng nó như này nha các bạn. Đó. Mình có thể thu lại. Mình có thể di chuyển nó ra đây. Mình đó, mình có thể xoay nó, được chưa? Tạo ra một các hiệu ứng nó sẽ như này. Đó, nó sẽ có cái hiệu ứng nó đập ở cái nền dưới nó như này nha. Ok. Mình muốn thay đổi nó thì mình phải ấn vào các chức năng camera nhá. Tiếp theo đấy thì mình sẽ cho cái này về 0 chẳng hạn, được chưa? Mình cho cái này lên 3 đi. Đó, thì lập tức là nó sẽ sáng hơn này. Và thứ hai nữa là khi đấy thì nó sẽ sáng hơn nha. Đó. Mình sẽ được cái chữ nó sẽ to hơn. Đó. Mình sẽ di chuyển nó lên đây đi. Đó, khi đấy thì mọi người sẽ thấy là cái hiệu ứng cái text của cái này đi. Mình sẽ cho cái này đi. Đó, mọi người thì thấy là cái này là tăng cái độ bóng của nó lên nha. Tiếp theo đó thì mình sẽ cho nó thành như này nhá. Ok, mình sẽ cho nó cái dai nó lên tầm rồi mình sẽ cho cái dai nó lên tầm 3 thôi, như này thôi. Thì mọi người sẽ được một cái hình dạng mà cái đường line đó ở đây. Đó, mình sẽ được một cái hình giao diện ở cái gọi là cái sàn như này nhá. Ok. Ok,
tiếp theo nữa thì mình sẽ tìm đến cái factor fill này, mình cho cái này về 2 thôi. Đó, khi đấy thì chúng ta sẽ được một cái chuyển động nó sẽ chậm hơn nha. Ví dụ như cái chuyển động này nó càng tăng cao lên thì cái chuyển động tốc độ này nó càng nhanh nha. Đó, nó càng nhanh. Ở đây mình chỉ cho tầm 3 thôi. Khi đấy thì mình sẽ được một cái dao động nó chuyển động nó trông nó sẽ như này nhá, nó sẽ chậm hơn nha. Ok, mọi người sẽ chỉnh cái kích thước cái chỉ số này nhá, follow evolution này nhá, thì nó sẽ chậm đi. Ok, tiếp theo nữa chúng ta sẽ vào cái mục basic form nhá. Chúng ta càng tăng cái này lên thì cái độ dày theo trục x nó càng tăng. Chúng ta tăng cái này lên thì nó càng có độ dày về trục y, là về vuông góc với màn hình. Như ví dụ như ở đây đi, mình đang có một form thôi, được chưa? Bây giờ mình sẽ tăng cái này lên 2 thì lập tức là mình sẽ có 2 form như này nha các bạn. Đó, khi đấy thì mình sẽ có được 2 form như này nha. Đó, vậy cái trục Z này chính là cái trục mà lên xuống theo màn hình. Đây là trục lên xuống như này nha. Thì chúng ta cân nhắc giữa 3 chỉ số này. Như ở đây thì mình chỉ cần ấy thôi. Như ở đây thì rồi. Đó, như các bạn thì thấy ok. Về cái trục thì mình chỉ cần cái trục theo một trục như này thôi. Khi đấy thì mình sẽ tạo ra một số các chuyển động như này nhá. Đó. Tiếp theo nữa thì các bạn có thể vào cái mục practical cây này. Sau đó chúng ta sẽ chọn vào cái chỉ số random đi. Ví dụ như ở đây mình cho cái random nó còn có 80 thôi. Đó, thì khi đấy chúng ta sẽ có được một số các hiệu ứng, nó sẽ cái tích mà chúng ta sẽ thay đổi là có một cái, nói chung là lẫn lộn giữa cái opacity, có cái vật thể, có cái điểm có opacity 100% và những cái điểm có vật thể có opacity chỉ 80% thôi. Thì chúng ta sẽ tạo ra một cái hiệu ứng nó sẽ như này nha. Đó, ok chưa? Khi đấy là nó sẽ lẫn lộn lẫn nhau nha các bạn. Đó. Ok. Sau đó thì mình sẽ vào thêm cái Cloud cho nó nhá. Stylist này, Cloud. Chúng ta sẽ có thêm một cái hiệu ứng vào cái Cloud này nữa. Khi chúng ta bật cái hiệu ứng Cloud này lên thì nó sẽ được cái màu sắc nó sặc sỡ hơn nha. Các bạn thể thấy đó. Mình sẽ tắt cái hiệu ứng Cloud đi. Khi mình bật lên thì nó sẽ được như này nha các bạn. Đó, ok chưa? Đó, khi mình bật thêm hiệu ứng Cloud nữa thì cái màu sắc của mình nó sẽ được sặc sỡ hơn. Ok, đây là những kiến thức rất là căn bản thôi. Dựa vào những cái điều này mà chúng ta có thể làm được những cái video nó chất lượng cao, chuyên nghiệp hơn. Ở video sau mình sẽ hướng dẫn mọi người nhá. Ở cái video đầu này chúng ta chỉ là tạm thời là tìm hiểu về cái form ở trong IEM nó như thế nào thôi nhá.